Chào các bạn. Thì bây giờ tôi đang chiên bánh phồng tôm nè. Thì chiên bánh phồng này để một lát ăn một cái món đó là gắn chung xào lá cách. Đó, bánh phồng thì chiên nhanh lắm, để vô là lấy ra liền, chứ không thôi nó khét. Thì ở trong miền Nam thì ăn với món gắn chung xào lá cách này nè, thì ăn với bánh phồng tôm này nè, hoặc là ăn với lại bánh tráng nướng. Còn bánh đa là của miền Bắc. Ở đây cũng không có phổ biến bánh đa lắm, nên là mình ăn bánh phồng chiên, bánh phồng tôm chiên về cái bánh phồng để hồi lát ăn. Phồng chiên đã không? Thì mấy con gắn chung của mình đã mần rồi nè. Hồi hôm hổm á, cách đây vài tháng rồi mình ta có làm một cái món gắn chiên nước mắm á, cũng làm bằng gắn chung rồi nè. Chung là cũng thích ăn gắn chung, cho nên bữa nay mua gắn này về làm ăn. Gắn mần sạch rồi. Thì để mà cho nó mềm á, mình lấy cái chài đâm tiêu hay là cán dao vậy á, mình dần nó trước khi mình băm. Dần vậy nè. Xong rồi hãy băm. Gắn này bầm nhuyễn chứ không thôi ăn nó bị xương không à. Giờ thì bầm nó ra. Cái mấy con gắn hồi nãy giờ mình bầm xong rồi các bạn. Giờ để mình ướp gia vị. Thì ướp gia vị trước một hồi lát xào nó mới ngon. Để một ít đường. Thêm một chút bột ngọt thôi. Với lại muối. Tiêu đen á, mình đâm ra rồi, đâm nhuyễn ra, để thêm một ít. Với lại là một chút xíu tỏi phi nữa cho nó thơm. Gắn thì nó cũng hơi tanh, để gia vị nhiều nhiều vô cho nó bán cái mùi tanh của con gắn. Giờ mình trộn đều lên, để chút xíu cho nó thấm rồi đi xào. Thì để mình đi hái lá cách. Thì để mà làm cái món gắn xào lá cách này á, thì phải có lá cách mới được. Giờ mình đi hái lá cách nè. Thì cái lá cách này á, có nhiều bạn miền Tây á thì biết rồi, còn những cái bạn ở miền khác á thì có thể là không biết. Thì cái cây nó vậy nè, là cái cây thân gỗ, mình chỉ ăn lá nó thôi. Còn cái cây á thì người ta sử dụng để người ta làm thuốc nam á, sắc thuốc ta uống cũng được. Lá cách này thì ăn có vị đắng, ăn sống cũng được, luộc ăn cũng được, xào ăn cũng được, nấu canh vậy ăn cũng được chứ á. Cái vị nó rất là đặc trưng. Nay thì mình hái lá nó để mình xào với gắn chung. Lá cách gắn chung xào với lá cách này nè, là ăn là có vị thuốc, nó trị bệnh nhức mỏi á. Mình hái một mớ lá vô mình xào với gắn chung. Cái trái của nó giống như là trái mồng tơi đó, chín là nó tím tím y vậy đó.
bây giờ là tới cái công đoạn quan trọng là xào gắn nè các bạn. Giờ mình phi tỏi lên cho nó thơm. Này có tỏi nhiều thì ăn ngon. Rồi bây giờ cho gắn vô thôi. Xào lên. Mùi thơm quá các bạn ơi. Mình xào lên vậy nè, mình tán cho nó nhuyễn ra để thôi nó quýnh cục. Cái này xào lẹ chín lắm tại mình bằm sẵn rồi. Mấy cái sạn xào cho nó dễ. Lửa cho mạnh mạnh lên mới được. Thì cái món này đó cũng là một cái món đặc sản của miền Tây nè. Giờ vô mấy cái quán mà bán đồ đồng á, chim chuột rồi này kia là có món này. Món này cũng phổ biến lắm. Xào này mà không có chế nước gì chứ, để nó tự nhiên vậy đó. Cái món này các bạn thấy con gắn các bạn thấy sợ rồi đó, nhưng mà gắn này ăn ngon lắm. Mấy người mà bị bệnh nhức mỏi người ta kiếm gắn này người ta ăn nè. Gắn này ăn chung với lá cách là có vị thuốc rất là tốt, mà nó lại ngon nữa. Nhiều gắn đây là vô trong quán là được cỡ khoảng 3 dĩa, mỗi dĩa khoảng 100.000. Ở nhà mình làm tốn mấy chục ngàn tiền gắn, còn nguyên liệu còn lại ở nhà sẵn có. Đó, cái món gắn xào của mình nó muốn chín rồi đó các bạn. Thì mình làm video vậy nè, các bạn xem các bạn thích á thì cảm thấy vui lắm. Có thêm một người đăng ký là giống như có thêm một người bạn vậy đó. Nếu các bạn thấy thích thì nhớ đăng ký kênh của mình để xem thêm nhiều món ăn, có thể nói là cũng là đặc sản đặc trưng của miền Tây vậy đó. Mình thì chỉ biết làm mấy món miền Tây thôi. Đó, xong. Gắn của mình nó chín rồi á, mình mới để lá cách mình nó cắt nhỏ vô rồi nè, nhỏ ra rồi. Giờ mình cho vô mình xào. Đó. Cho nó xào lên cho nó vừa xẹp xuống là ăn được rồi. Thấy nhiều đây chứ nhiều lắm. Món này làm màu nhậu là hết sảy. Rất là ngon. Nấu bằng bếp củi nên là vừa nấu phải vừa canh củi nữa, chứ không có dễ như bếp ga. Bếp ga thì chỉ cần đứng trên xào nấu thôi, còn bếp củi là phải vừa chụm củi rồi vừa nấu nữa. Cái món gắn chung xào nè là nó phải khô, xào gắn thì nó phải khô chứ nó không được có nước, khô vậy ăn mới ngon. Hồi lát mình xúc với bánh phồng tôm mình chiên nãy á, rồi ăn với nước mắm
Nước mắm tỏi ớt, nước mắm chua ngọt á. Đó, như vậy là được rồi. Nhắc xuống thôi. Đó, cái gắn chung xào lá cách của mình xong rồi nè các bạn. Giờ múc ra dĩa thôi. Nóng hổi luôn. Đó. Nhìn thì nó vậy nè, nó gời gạt vậy đó, nhưng mà ăn đi rồi biết nó ngon đến cỡ nào. Thì mỗi vùng có một cái món ăn đặc sản, một cái cách ăn khác nhau. Thì mình không có phân biệt cái chuyện mà người Bắc hay người Nam. Thì đối với mình là Bắc hay là Nam là cũng đều là trong một nước thôi. Cho nên là mình muốn làm những cái món ăn gì nè cho các bạn ở vùng khác á, biết được trong miền Nam thì ẩm thực nó như thế nào. Đó. Một dĩa này vô nhà hàng là mấy trăm ngàn. Thơm quá các bạn ơi. Có tỏi, có tiêu này. Đó. Một dĩa quá hoành tráng luôn. Cái món của mình đã xong rồi các bạn. Đó, thì bây giờ mọi người trong nhà thưởng thức thử cái món gắn xào lá cách rồi ăn với này với bánh của mình làm để thử coi có ngon hay không. Nếu mà mình nói mình ăn mình làm á, mình ăn mà nó ngon hoài ấy, thì không ai tin chứ. Rồi cô Sáu ăn sao? Nước mắm nữa nè. Nó cho bột mực cái muỗng ấy. Kìa bé Ngọc nè, Ngọc Có nè. em bé nữa nè. Ngọc nè. Em bé ngồi nhìn chứ em bé chưa có ăn được. Ngọc nè, Ngọc leo thôi. Rồi, để lấy muỗng ra rồi để ăn được. Kệ múc đại đấy đâu gì đó. Rồi. Chan một miếng nước mắm lên. Cái muỗng. Rồi đó, rồi chan nước mắm. Chan đi rồi. Xong. Đây. Em bé này ăn được không? Em bé cho Này chỉ là ăn chơi thử món này thôi chứ không phải là ăn cơm, cũng không phải nhậu nữa. ăn đi. Đó. Rồi kìa bé. Ngon. Còn béo không? Có mùi đắng ngon quá thôi. kìa, ngon quá kìa. Mùi lá cách nữa. Được không có sao? Ngon. Nó có bị mặn không? Chắc không. Không mặn, vừa ăn. Cái này đi cái quán người ta làm ăn nhiều rồi, ở nhà mới làm mà. Xào khô đúng lực chứ. Không có nước nào không. Nó là phải xào khô mới ăn được. Để mình thử cái thành quả của mình nha. Thì bẻ một miếng bánh phồng ra thôi, vừa thôi. Xong rồi xúc một miếng gắn chung xào với lá cách. Này có nhiều lắm, ăn thoải mái luôn. Ra quán thì có chút xíu mà nó mắc nữa. Nó em bé thử một miếng đi. Chan một miếng nước mắm vô. Tính bẻ cho em bé mà không bẻ được. Đó, vậy nè các bạn. Thấy cũng hấp dẫn quá ha. Rồi ngon miệng mà có bánh cách thì trị bệnh nữa. Quá ngon. Quá ngon. Ăn với bánh phồng đúng bài luôn. Ở quán người ta cũng ăn vậy thôi. Ngon hả em bé? Em bé chưa biết ăn hả con? Em bé chưa biết ăn, em bé cười đi. Em bé nhìn đi. Mồng béo ngon rồi không? Béo một cái thập nữa. Món này phải có bia có rượu nữa ha. Đó là bánh phồng không bị ngán ha. Không bia vô nữa. Ăn được đấy.
Ăn. Thử một miếng nữa nè con. Phải miếng này. Nó nhìn kìa, bé nhìn bớt chừng. Để nó miếng bánh này. Này, Nói cho rồi kìa đó. Có còn mỏng. Ăn đó người. quá ngon không các bạn? Cho ăn chút. Các bạn có thấy thèm không? Nếu mà thích những video món ăn vậy á thì các bạn nhớ đăng ký kênh mình để xem thêm nha các bạn. Những món ăn rất là dân dã bình thường. Thu si tao à. Em bé chọc gọt quá. Em bé chọc bọt của chú Hà. Em bé chọc gọt quá. Này mình bầm ra gì mình xào gì nó đâu có dai đâu. Nó khô nó không có dai. Đâu có dai. Đúng lực nữa. Xào nước là thất bại. Nước khô này nó không có mùi. Không hề có mùi gắn luôn. Có mùi gắn. Mùi chỉ có mùi thơm thôi. Cháu ăn đi. Mùi của lá cách, Ăn cho nó trị bệnh nhức mỏi rồi. mùi của tỏi, bánh phồng. Nó ăn kìa. Rất là ngon. Rồi cảm ơn các bạn đã xem ha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Nhớ đăng ký nha các bạn.